gieo hạt mầm yêu thương trong những câu chuyện đời thường, đến bước chặng đường thêm ý chí, cùng nhau đi trên hành trình dự kỳ. Chuyện cổ tích cây tre chăm đốt. Ngày xưa, ở một làng quê yên bình, có chàng trai hiền lành làm thuê cho phú ông giàu có. Chàng không nề hà nắng mưa, siêng năng từ sáng sớm đến tối muộn, được bà con quý mến. Cô con gái phú ông dịu dàng, đoan trang, cảm mến tấm lòng ấy, thường lén mang cơm khi chàng làm việc. Một ngày nọ, phú ông bắt gặp con gái lén mang cơm cho chàng trai. Biết có tình ý, lão liền nghĩ bụng, cho nó hy vọng để bắt làm không công vài năm. Ngày hôm sau, phú ông giả vờ rộng lượng, gọi chàng lại và bảo: 3 năm ráng chăm chỉ làm việc, rồi ta sẽ gả con gái cho. Chàng xúc động khôn nguôi, từ đó làm việc hăng say gấp bội, mơ đến ngày được chung đôi cùng người mình thương. 3 năm dòng dã trôi qua, chàng vẫn tận tụy làm lụng, một lòng tin tưởng. Cô gái cũng âm thầm hy vọng vào lời hứa của cha. Thế nhưng phú ông bội tín, định gả con cho một người giàu có khác, mặc cô gái van xin can ngăn. Khi chàng nhắc lại lời hứa, ông ta quát mắng: "Ta nói vậy thôi, ai bảo ngươi tưởng thật?" Chàng sững sờ, tim đau nhói. Ông đã hứa, sao lại nuốt lời? Cô gái cúi đầu, nước mắt lặng lẽ rơi. Phú ông buông lời mỉa mai: "Nếu muốn cưới, hãy đem về cây tre đúng 100 đốt làm sính lễ." Hôm sau, chẳng một lời oán than, chàng lặng lẽ khăn gói lên đường. Cô gái lén trao tay nải, nghẹn ngào, thiếp tin chàng sẽ quay về. Mang theo niềm tin của cô gái, chàng rời làng, vượt rừng băng suối, lặn lội khắp nơi quyết tìm được tre chăm đốt. Nhưng đi mãi vẫn chỉ thấy tre vài chục đốt, chẳng có cây nào đủ dài. Chàng đứng lặng, mắt buồn xa xăm. Mỏi mệt rã rời, chàng ngồi dưới gốc tre, ngước nhìn trời than. 3 năm công khó, lẽ nào chỉ là giấc mộng? Một làn gió mát nhẹ thoảng qua, mang theo ánh sáng diệu kỳ, như lời an ủi của đất trời. Bỗng từ trong ánh sáng, một ông lão râu tóc bạc phơ hiện ra, chính là Bụt hiền lành trong truyền thuyết. Bụt mỉm cười hiền hậu, bước đến gần và nhẹ nhàng hỏi: "Vì sao con buồn?" Chàng nghẹn ngào kể lại chuyện bị lừa, giọng buồn nhưng ánh mắt vẫn ánh lên niềm tin. Bụt nghe xong gật gù, ánh mắt hiền hậu: "Con thật đáng quý, hãy chặt đủ 100 đốt tre, ta sẽ giúp con." Chàng vâng lời, hăm hở vào rừng sâu chặt tre. Chẳng mấy chốc, đủ 100 đốt được xếp gọn bên lùm cây. Bụt mỉm cười, nhẹ giọng niệm chú: "Khắc nhập, khắc nhập." Kỳ diệu thay, 100 đốt tre bỗng dính chặt lại thành một thân tre thẳng tắp. Chàng trai sửng sốt nhìn thân tre liền mạch. Bụt hiền từ dặn dò: "Khi muốn tách ra, con hãy đọc khắc xuất, khắc xuất." Dứt lời, thân tre tách thành 100 đốt. Rồi Bụt từ từ tan vào ánh sáng, để lại khu rừng lặng yên trong nắng sớm. Chàng trai chắp tay thầm cảm tạ. Nắng sớm nhuộm vàng lối mòn, chàng vác 100 đốt tre trở về làng, vai nặng trĩu nhưng ánh mắt vẫn rạng ngời niềm tin. Dân làng xôn xao khi thấy chàng trở về, trẻ con reo vui, người lớn trầm trồ, cả làng rộn ràng như có hội. Trong khi đó, nhà phú ông mở tiệc cưới linh đình. Cô gái trong lễ phục lộng lẫy, mắt buồn xa xăm, chờ mong điều kỳ diệu. Đúng lúc làm lễ, chàng trai bước vào giữa sân, đặt 100 đốt tre xuống. "Tôi đã mang sính lễ về, đúng như lời ông hứa." Phú ông giật mình, cố tìm cách chối bỏ. "Ta bảo mang về cây tre 100 đốt, chứ có nói 100 đốt tre đâu." Chàng mỉm cười, lặng lẽ đọc khắc nhập, khắc nhập. Tức thì 100 đốt tre liền lại, hóa thành cây dài thẳng tắp.
Phú ông tò mò bước tới, vừa chạm vào thì chàng hô to: khắc nhập, khắc nhập. Ngay lập tức ông ta bị cuốn chặt vào thân tre, toàn thân cứng đờ, miệng há hốc sợ hãi không thốt nên lời. Chưa kịp hiểu chuyện gì, chú rể cùng ông xui bà xui cũng lần lượt bị cuốn dính vào thân tre, mặt mày hoảng hốt, giãy giụa chẳng thoát ra. Phú ông hoảng hốt gào lên: xin tha, ta sai rồi, ta hối hận rồi, ta sẽ gả con gái cho cậu. Chàng trai mỉm cười, nhẹ giọng đọc: khắc xuất, khắc xuất. Một luồng sáng lóe lên. Tức thì mọi người rơi bịch xuống đất, mặt mày tái mét, hoang mang tột độ. Cuối cùng Phú ông đành tổ chức đám cưới. Cô gái nhìn chàng trai, ánh mắt long lanh rạng ngời hạnh phúc. Từ đó về sau, hai vợ chồng sống hạnh phúc bên nhau, cùng dựng nhà, trồng lúa, tưới rau, vun sới ruộng đồng. Họ chăm lo cuộc sống bằng đôi bàn tay cần cù. Trong căn nhà nhỏ giữa làng quê yên bình, tình yêu của họ lớn dần theo năm tháng, được nuôi dưỡng bởi sự thật thà, lòng tin và nghĩa tình sắt son. Đến nay, câu chuyện cây tre chăm đốt được truyền lại qua bao thế hệ như bài học về lòng trung thực và giữ lời hứa. Dù trong học đường, công sở hay đời thường, chữ tín và sự thật thà luôn là nền tảng cho mọi mối quan hệ. Chính những giá trị ấy xây nên niềm tin, tinh thần gắn kết và mở lối cho con người vươn xa. Cây tre chăm đốt biểu tượng cho trí tuệ, lòng kiên trì và công lý, vẫn sống mãi trong tâm thức người Việt như ánh sáng soi đường cho bao thế hệ. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe câu chuyện cây tre chăm đốt. Chúc bạn luôn giữ vững lòng trung thực và xây dựng được niềm tin bền chặt trong mọi mối quan hệ. Tổng kết hành trình diệu kỳ. Cổ tích, cây tre chăm đốt. Cảm ơn bạn đã cùng mình bước qua câu chuyện dân gian đầy ý nghĩa. Cây tre chăm đốt, nơi lòng kiên nhẫn, sự trung thực và niềm tin vào công lý đã chiến thắng sự tham lam và lừa lọc. Khép lại câu chuyện này, chúng ta cùng chiêm nghiệm lại những giá trị sâu sắc mà ông cha ta gửi gắm qua hình tượng người nông dân hiền lành và cây tre thần kỳ. 1. Trung thực là nền tảng của lòng tin. Chàng trai nghèo thật thà, không dùng mưu mẹo hay tính toán, chỉ làm tròn lời hứa, và chính sự trung thực ấy đã giúp chàng nhận được phần thưởng xứng đáng. Thông điệp: người sống trung thực có thể gặp khó khăn trước mắt, nhưng sẽ luôn được lòng tin và sự công nhận ở cuối con đường. 2. Lòng tham sẽ tự dẫn đến cái kết bẽ bàng. Phú ông mưu mô, hứa hẹn giả dối để lợi dụng sức lao động của người khác. Nhưng cuối cùng, chính lời hứa trở thành sợi dây trói buộc, khiến ông phải trả giá cho lòng tham. Thông điệp: kẻ tham lam có thể lừa được người tạm thời, nhưng không thể thoát khỏi hậu quả của chính mình. 3. Kiên trì đến cùng là con đường dẫn tới thành công. Dù bị lừa dối, chàng trai không bỏ cuộc. Anh tiếp tục làm việc chăm chỉ, giữ vững niềm tin vào điều tử tế. Bụt không xuất hiện chỉ vì chàng hiền lành, mà vì chàng đã vượt qua gian khó bằng sự kiên trì và hành động ngay thẳng. Thông điệp: may mắn không dành cho người ngồi chờ, mà đến với người kiên định theo đuổi điều đúng đắn đến cùng. 4. Điều kỳ diệu chỉ xuất hiện khi lòng người trong sáng. Không ai giúp chàng ngoài chính sự bền bỉ và tâm sáng. Chính điều đó khiến trời đất thấu hiểu. Cây tre chăm đốt xuất hiện như một phép màu dành cho người xứng đáng. Thông điệp: điều kỳ diệu không đến ngẫu nhiên, mà là kết quả của tấm lòng chân thành và hành động ngay thẳng. 5. Lời hứa là thử thách của nhân cách. Phú ông xem nhẹ lời hứa, dùng nó như công cụ để lừa gạt. Nhưng cuối cùng, ông phải gánh chịu hậu quả bởi chính cam kết của mình. Ngược lại, chàng trai giữ trọn chữ tín và được đền đáp xứng đáng. Thông điệp: giữ lời hứa không chỉ là trách nhiệm, mà là thước đo của nhân cách và lòng tử tế. 6. Luật nhân quả luôn đến vào đúng thời điểm. Từ một người làm thuê thấp cổ bé họng, chàng đã chứng minh rằng sự thật và chính nghĩa sẽ được bảo vệ khi ta không từ bỏ niềm tin và hành động đúng đắn. Phú ông tưởng mình đã thắng, nhưng rồi vẫn phải gánh chịu hậu quả tương xứng với những gì ông đã gieo. Thông điệp: làm điều ác có thể chưa nhận hậu quả ngay, nhưng luật nhân quả luôn đến vào đúng lúc và đúng người. Câu hỏi dành cho bạn: trong 6 bài học trên, điều gì khiến bạn cảm thấy thấm thía nhất? Và bạn còn rút ra bài học nào khác từ cổ tích cây tre chăm đốt? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận nhé! Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, đừng quên like,
share và đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình diệu kỳ tiếp theo. Thân ái và hẹn gặp lại!